Chính xác. Tiếp theo là bạn Hương. Để chỉ những người keo kiệt có câu thành ngữ vắt cổ gì thì ra nước ạ? Có câu thành ngữ vắt cổ gì ra nước để chỉ những người keo kiệt? Chim. Vắt cổ chim. Bạn thật là hài hước đấy, bạn rất là hài hước, tôi nghĩ là như vậy. Và ở trong câu thành ngữ của dân gian Việt Nam chúng ta thì không có câu vắt cổ chim ra nước, mà chúng ta có một câu đó là vắt cổ chày ra nước bạn ạ. Vâng, thật tiếc, đúng không ạ? Tiếp theo là câu...